Chào các em trong bài học ngày hôm nay anh sẽ giới thiệu các em về database metadata trong JDBC. Thì database metadata trong JDBC giúp chúng ta thấy thông tin chung về database, Anh là dụ như là tên database là gì, kênh cơ sở dữ liệu là gì, phiên bản bao nhiêu, điều chuẩn nên password. Thì để cụ thể cách sử dụng như thế nào thì cùng anh đi vào trong ví dụ. Anh giả dụ ở đây anh có một class là JDBC và trả về cho anh một đối tượng connection là kết nối với MySQL server của anh database tên là Hello. Và trong bucket connection này anh sẽ tạo thêm một class mới. Anh đặt tên là database Meta thì anh cũng tạo hàm bên mặc định trong class này. Thì bên trong hàm bên này anh tạo một đối tượng là connection và anh chọn Java trong SQL ở đây ra bằng uh, JDBC connection chấm getJDBC. Thì ở đây anh sẽ tạo một đối tượng thứ hai là database metadata đúng không? Thì các em chọn cho anh là Java SQL ở đây. Các em chọn database metadata sẽ bằng connection chấm getMetadata. Thì ở đây anh sẽ phải throw try catch ra exception này anh sẽ throw exception trên hàm main tiếp theo anh sẽ switch từ màu ra anh sẽ dùng data base metadata ở đây đối tượng này anh sẽ get ở đây các em có thể get a product database product name ở đây các em có thể switch mouse ở đây là database metadata chấm get username tức là tên đăng nhập thì anh chạy lại chương trình các em thấy nó sẽ in cho anh là ở đây database server ở đây là MySQL và tên đăng nhập là root a cộng localhost đúng không? Ngoài ra các em có thể thì lấy thêm một số thông tin ở trong cái đối tượng database metadata này. Anh giả dụ như là database metadata đúng không? Chấm. Các em có thể get url ở đây. Thì anh chạy lại chương trình các em sẽ thấy. Url ở đây là gdbc2.mysql2.nóng gạch chéo localhost 306 và database là hello. Thì trong bài học ngày hôm nay các em đã biết về database metadata object trong jdbc rồi nó giúp chúng ta lấy thông tin về database cơ sở dữ liệu chúng ta đang sử dụng thì trong bài học tiếp theo thì anh sẽ cùng các em đi nghiên cứu một số cái class khác của jdbc hẹn gặp lại các em